Sapa nổi tiếng với khí hậu quanh năm mát mẻ, cảnh sắc thiên nhiên hoang sơ, thơ mộng và nét văn hóa độc đáo trong cuộc sống của đồng bào dân tộc miền núi phía Bắc. Những năm gần đây, mỗi khi nhắc tới Sapa là du khách thường được giới thiệu thêm về Hà Khẩu. Được ngăn cách với thành phố Lào Cai bằng một con sông nhỏ, chỉ cách vài trăm mét là có thể đến với Hà Khẩu. Đây là một vùng tự trị thuộc tỉnh Vân Nam Trung Quốc. Tuy không bằng với Bắc Kinh hay Thượng Hải và các tỉnh lớn khác ở Trung Quốc, nhưng Hà Khẩu vẫn có sự tấp nập sôi động của một vùng sát biên giới và có nhiều khu trung tâm thương mại mua sắm vô cùng tấp nập. Nhiều du khách có ý định ghé thăm nơi đây, nhưng lại chưa biết kinh nghiệm khám phá Sapa Hà Khẩu. Video này của Driving 4K sẽ gợi ý cho bạn lịch trình du lịch Sapa Hà Khẩu 3 ngày 2 đêm tự túc từ A tới Z. Đầu tiên chính là cách di chuyển đến Sapa. Xuất phát từ Hà Nội, du khách thường chọn đến Sapa bằng xe khách hoặc tàu hỏa. Tàu hỏa là lựa chọn lý tưởng cho những du khách dễ bị say xe hoặc thích vãn cảnh trên đường. Có nhiều loại ghế cho du khách chọn như ghế cứng, ghế mềm, giường nằm. Giá vé tàu hỏa tuyến Hà Nội Lào Cai từ 155.000 đến 400.000 một lượt. Khi tới ga Lào Cai, du khách đi tiếp bằng xe buýt lên Sapa với giá 50.000 đồng một lượt. Ngày thường du khách chỉ cần đặt vé tàu trước 2 tới 3 ngày để đảm bảo có chỗ ngồi gần nhau. Một lựa chọn phổ biến khác để tới với Sapa chính là xe khách. Xe limousine tuyến Hà Nội Sapa có giá 350.000 một lượt. Và với loại xe giường nằm cao cấp mang tên cung điện di động sẽ có giá 450.000 một cabin riêng rộng rãi. Hầu hết các chuyến xe này sẽ xuất phát tại phố cổ Hà Nội vào lúc 6 giờ và 21 giờ hàng ngày. Những du khách tới từ miền Nam hay miền Trung cũng sẽ có một lịch trình vô cùng thuận tiện, do hiện tại đa phần các nhà xe giường nằm đều có điểm đón khách tại cổng T1 sân bay Nội Bài. Vì vậy các bạn chỉ cần chọn chuyến bay hạ cánh gần giờ xe đón là có thể lên xe tới Sapa ngay trong ngày. Các bạn nên đi chuyến tàu hoặc xe đêm tới Sapa để tiết kiệm thời gian bằng cách ngủ trên xe, sớm mai dậy là đã đặt chân tới thành phố Mờ Sương rồi. Lịch trình du lịch Sapa Hà Khẩu 3 ngày 2 đêm chi tiết. Ngày 1, Hà Nội, Hà Khẩu. Thông thường, cả tàu hỏa và xe giường nằm sẽ xuất phát tại Hà Nội vào khoảng 7 tới 9 giờ tối và sẽ tới thành phố Lào Cai vào lúc 6 giờ sáng hôm sau. Tại điểm dừng là ga tàu Lào Cai, du khách chỉ cần bắt xe ôm hoặc taxi đi khoảng 2 km là tới cửa khẩu Lào Cai Hà Khẩu. Tại đây, để sang nước bạn du lịch trong ngày cũng vô cùng đơn giản. Du khách chỉ cần làm sổ thông hành mà không cần xin visa với chi phí chỉ 350.000. Tuy nhiên, thời gian làm sổ thường mất 24 giờ, nên để thuận tiện, các bạn hãy sử dụng dịch vụ làm sổ thông hành của các công ty du lịch tại Lào Cai. Dịch vụ có thể dễ dàng tìm kiếm trên mạng xã hội, trong tất cả các hội nhóm review du lịch Sapa đều có người nhận làm. Bạn hãy đặt dịch vụ 2 ngày trước khi khởi hành, để tới cửa khẩu là đã có sẵn sổ thông hành mà không cần chờ đợi thêm. Thủ tục thông quan bên phía Việt Nam rất nhanh, chỉ mất khoảng 5 phút. Nhưng bên phía Trung Quốc thì khá lâu, thường sẽ phải xếp hàng từ 1 tới 2 tiếng. Vậy nên các bạn hãy chuẩn bị đồ ăn nhẹ và nước uống trong khi chờ đợi. Lưu ý, cửa khẩu khoảng 9 giờ tối là đóng cửa rồi, và giờ bên Trung nhanh hơn Việt Nam 1 tiếng nên hãy sắp xếp thời gian vui chơi hợp lý nhé. Dọc đường sang cửa khẩu có rất nhiều dịch vụ đổi tiền. Thậm chí, tiền Việt vẫn được chấp nhận tại Hà Khẩu. Tuy nhiên, bạn sẽ dễ bị lẫn lộn tỷ giá một chút xíu nên chắc ăn thì đổi một ít tiền nhân dân tệ với tỷ giá 1 nhân dân tệ khoảng 3.500 đồng. Kinh nghiệm của Driving 4K là các bạn nên đổi khoảng 250 tới 300 tệ một người. Khi về thừa hoàn toàn có thể đổi lại tiền Việt ngay tại nơi mình đã đổi lúc sáng. Tại đây cũng có dịch vụ cho thuê xe đạp điện theo giờ để du khách thuận tiện di chuyển, với giá khoảng 30.000 đồng một tiếng. Các món ăn nên thử khi du lịch Hà Khẩu. Đầu tiên chắc chắn là trà sữa. Có nhiều cửa tiệm quanh các con phố của Hà Khẩu. Giá trà sữa bên này siêu rẻ, chỉ khoảng 25.000 tới 40.000 đồng một cốc tùy loại. Các loại trà sữa tại đây không quá ngọt, vị trà thơm vừa miệng. Nhiều tiệm bán cả đồ ăn vặt hoặc siro đá bảo mát lạnh. Tiếp theo là mực xiên có giá khoảng 2 tệ một xiên. Đặc điểm của món ăn này là mực dai dai, giòn giòn thấm vị nước sốt và cay tê cả lưỡi. Món này nhấm với bia là tuyệt cú mèo. Sang đến Trung Quốc không thể bỏ qua bánh bao, há cảo, sủi cảo được. Mỗi viên há cảo hay chiếc bánh bao nhỏ nhỏ xinh xinh được làm chuẩn vị người Hoa, ăn vừa miệng, hương vị thịt heo và nấm hương dậy mùi, ăn đến đâu, ấm bụng đến đó. Người ta cũng để nhiều loại xì dầu và giấm để bạn tự nêm nước chấm cho vừa khẩu vị của mình. Giá cho 4 người ăn khoảng 50 tệ thôi.
Kẹo hồ lô là món ăn Trung Quốc truyền thống, có nguồn gốc từ miền Bắc Trung Quốc. Được làm từ trái cây và bọc bên ngoài bằng một lớp đường thơm ngon, ngọt ngào. Lẩu nhúng ma la tang là một món đồ ăn đường phố phổ biến của Trung Quốc, có nguồn gốc từ tỉnh Tứ Xuyên và hiện nay đã có tại Hà Khẩu. Món ăn này nổi tiếng với hương vị cay nồng và tê lưỡi, nhờ sự kết hợp của ớt cùng tiêu Sichuan. Ma la tang được chế biến bằng cách đem các nguyên liệu như thịt, rau, đậu, nấm bỏ vào trong một nồi nước sôi có gia vị. Người ăn có thể tự chọn những gì mình thích và thưởng thức ngay tại chỗ, hoặc mang về. Đậu phụ thối và chân gà ngâm tại đây là món đã được Việt hóa để bán cho khách du lịch Việt Nam. Đây cũng là những món nổi tiếng mà nhất định bạn phải thử khi sang Trung Quốc. Hà Khẩu khá nhỏ nên bạn khám phá một ngày là vừa đủ. Tuy nhiên, hành trình của bạn không thể thiếu các địa điểm sau. Công viên Sơn Lâm, hay còn được gọi là công viên ánh sáng. Khuôn viên nơi này rất rộng, được xây dựng nhiều tiểu cảnh như lầu, đài, cây cầu bắt qua hồ nước nhỏ và những ánh đèn lung linh khi đêm xuống đẹp tuyệt vời. Khung cảnh ở đây hệt như phim cổ trang, tha hồ tìm kiếm góc sống ảo đẹp không muốn về. Trung tâm Hà Khẩu khá tấp nập, nhiều cửa hàng, quán cà phê, siêu thị và shop thời trang. Khung cảnh giống như trong các bộ phim TVB vậy. Vừa mua sắm, tham quan lại tha hồ chụp ảnh sống ảo. Các siêu thị và cửa hàng tiện lợi ở Trung Quốc thực sự rất hấp dẫn, với các món hàng nội địa khá thú vị. Đặc biệt các loại bánh kẹo, mứt, mì, chè, hoa quả sấy, bên này bạt ngàn, giá cả phải chăng, mua để ăn hay mang về làm quà vô cùng hợp lý. Một kinh nghiệm nhỏ là các bạn nên tìm tới siêu thị Đại Lầu, đây là siêu thị lớn nhất tại Hà Khẩu, và cũng được các du khách ưa thích nhất, vì giá cả khá rẻ. Dạo một vòng quanh siêu thị sẽ khiến bạn tốn khá tiền đó, bởi tại đây bán rất nhiều món ăn vặt nội địa Trung, và món nào cũng lạ hay. Hãy tính giá trước khi thanh toán, vì siêu thị này chỉ nhận tiền mặt của Trung Quốc thôi. Đặc biệt, trải nghiệm khó có thể bỏ qua tại Hà Khẩu có lẽ là được sử dụng pháo hoa. Các hàng pháo hoa tại Hà Khẩu có giá rất rẻ, chỉ từ 100.000 đồng là bạn có thể mua vài loại để trải nghiệm rồi. Tuy bên Trung việc sử dụng pháo là hợp pháp, nhưng đây vẫn là một trò chơi nguy hiểm. Các bạn nhớ sử dụng cẩn thận để giữ an toàn cho bản thân, cũng như mọi người xung quanh. Và tuyệt đối không được mang về Việt Nam nhé. Cuối cùng, hãy quay lại Việt Nam sớm để có thể bắt xe buýt lên Sapa, nếu bạn muốn đi ngay trong ngày. Xe buýt chuyến cuối cùng lên thị trấn Sapa sẽ khởi hành lúc 16 giờ, với giá 50.000 một người tại cửa ga Lào Cai. Hoặc bạn muốn vui chơi lâu hơn tại Hà Khẩu, thì có thể về trước 21 giờ và nghỉ lại Lào Cai một đêm. Ngày 2, núi Hàm Rồng, tàu hỏa Mường Hoa, bản Cát Cát. Điểm đến đầu tiên là núi Hàm Rồng, ngọn núi thuộc dãy Hoàng Liên Sơn, nằm ngay gần trung tâm thị trấn, sau nhà thờ đá Sapa. Với giá vé là 70.000 một người lớn và 20.000 một trẻ em. Núi Hàm Rồng cao 1.800 mét, có những bậc thang bằng đá dẫn lên đỉnh núi, giúp hành trình leo núi của du khách dễ dàng hơn. Từ chân núi lên đỉnh núi mất khoảng 1 tiếng 30 phút. Trong suốt quãng đường lên núi, du khách sẽ được thưởng ngoạn nhiều cảnh đẹp của vườn lan 1, vườn lan 2, trạm thu sóng Sapa, săn mây, cổng trời. Hành trình leo núi và ngắm cảnh đẹp ở núi Hàm Rồng sẽ mất khoảng 2 tiếng rưỡi hoặc lâu hơn. Vì vậy, nếu sức khỏe không đảm bảo thì tự thưởng cho mình một buổi sáng thư giãn tại thành phố Mờ Sương này cũng là lựa chọn không hề tồi. Bạn hãy làm ấm bụng bằng một bát phở nóng hổi của bà con nơi đây. Sau đó hãy nhâm nhi một tách cà phê, hoặc dạo vài vòng quanh thị xã, để ngắm nhìn cuộc sống bình dị nơi núi rừng Tây Bắc. Địa điểm tiếp theo trong buổi sáng hôm nay là Sun Plaza. Tại đây có bán vé tàu hỏa đi qua thung lũng Mường Hoa xinh đẹp, với gói dịch vụ combo buffet ăn trưa và vé tàu, có giá từ 150.000 tới 250.000 một người. Ở đây, bạn sẽ được chọn món và ăn đặc sản thỏa thích giữa không gian núi rừng Tây Bắc trong lành. Một trải nghiệm khá thú vị đúng không nào? Sau khi đã mắt với khung cảnh tuyệt vời của núi Hàm Rồng và tận hưởng cảm giác phiêu lưu trên tàu hỏa Mường Hoa, bây giờ sẽ là lúc bạn đắm chìm trong bản Cát Cát, một trong những địa điểm nên đi ở Sapa. Tới đây bạn sẽ được ngắm cảnh đồng lúa, vườn hoa, vào thăm các gia đình người dân tộc Hơ Mông dệt vải, thêu hoa. Bản Cát Cát là một bản nhỏ nằm trong thung lũng Mường Hoa, thuộc địa phận tỉnh Lào Cai, cách trung tâm thị trấn Sapa khoảng hơn 2 km. Cát Cát từ lâu đã thu hút khách du lịch, vì dù chỉ là một bản làng nhỏ, nhưng nơi đây được bao phủ bởi sắc xanh của núi rừng, của ruộng bậc thang,
hòa lẫn với nét mộc mạc, đơn sơ của những căn nhà nhỏ được dựng nên từ gỗ. Qua đó, đem đến cho du khách ghé thăm một cảm giác bình dị, trái ngược với sự xô bồ nơi phố thị. Cát Cát tọa lạc tại vùng núi cao Tây Bắc, nên nơi đây có không khí mát mẻ quanh năm, mỗi mùa lại đẹp theo một cách riêng, với những đặc điểm nổi bật. Nào là mùa xuân được tô điểm bởi sắc hoa đào, hoa mận, mùa hè của hoa cải vàng tươi, mùa thu của những cánh đồng lúa chín vàng rực rỡ, và cuối cùng là mùa đông tuyết phủ trắng xóa một màu lên mọi cảnh vật tựa như những cảnh phim. Với những ai chưa từng được thấy tuyết, hãy thử đến Sapa vào tháng 12 để nhìn ngắm màu hoa anh đào nở rộ giữa tuyết phủ trắng xóa và hòa mình vào lễ hội vùng cao nhé. Đến với bản Cát Cát, có rất nhiều thứ đáng để bạn trải nghiệm. Đầu tiên, khi đến với bản, mọi người sẽ mua vé vào cổng để tham quan. Vé cho người lớn là 150.000 một người lớn và vé dành cho trẻ em là 100.000. Khi bắt đầu tham quan, mọi người sẽ di chuyển qua hàng trăm bậc thang đá kéo dài cả cây số, vậy nên hãy chuẩn bị cho mình một đôi giày thật êm ái nhé. Một trong những trải nghiệm nhất định phải thử tại đây chính là thuê trang phục của người dân tộc để hóa thân thành những chàng trai, cô gái dân tộc trong những bộ quần áo vô cùng đặc biệt, được điểm thêm bởi những chiếc cài tóc tinh xảo. Tuy nhiên, để tôn trọng văn hóa của người dân tộc bản địa, cũng như bảo vệ hình ảnh của du lịch Việt Nam, các bạn hãy chỉ thuê những bộ đồ của dân tộc Việt Nam thôi nhé, đừng nên thuê các bộ đồ Mông Cổ hay Tây Tạng. Tiếp đến chính là mua các mặt hàng thủ công mỹ nghệ, được làm nên bởi đôi bàn tay khéo léo của người dân địa phương, để đem về làm quà tặng. Tại đây, các mặt hàng như bông tai, túi xách, trang phục, trông vô cùng đặc sắc và nổi bật, bởi các họa tiết thổ cẩm được thêu trên sản phẩm, mang đậm nét nghệ thuật, cùng nét văn hóa của người dân tộc vùng cao. Bên cạnh đó, bạn còn có thể dùng thử những món ăn đặc sản địa phương mà ai cũng đã từng nghe qua, như thịt trâu gác bếp, rượu ngô, rượu táo mèo, thắng cố thịt ngựa, vô cùng nổi tiếng. Tiếp theo, chúng mình còn có thể ghé thăm gian nhà truyền thống, để tìm hiểu về gian bếp, lối sống sinh hoạt hàng ngày của người dân địa phương, và chụp hình sống ảo tại cầu Si Bắc ngang qua thác Cát Cát. Tuy chỉ là một bản làng nhỏ nhưng bản Cát Cát cũng có rất nhiều thứ để cho ta trải nghiệm đấy chứ. Mình cũng đã có một video trải nghiệm bản Cát Cát vô cùng chi tiết, các bạn hãy tìm kiếm từ khóa bản Cát Cát Driving 4K để xem thêm nhé. Ngày 3, Thác Bạc, Thác Tình Yêu, Cổng Trời Ô Quy Hồ. Tất cả các điểm này đều nằm trên cung đường đèo Ô Quy Hồ. Đây là một cung đường rất tuyệt vời và nổi tiếng ở Sapa. Không khí thường lạnh hơn ở thị trấn khoảng từ 3 tới 4 độ. Nên nếu đến đây bạn hãy chuẩn bị cho mình áo khoác để mặc nhé. Đến mùa đông thì đây cũng là nơi có tuyết đầu tiên đấy. Được biết đến là một trong tứ đại đỉnh đèo của miền núi phía Bắc, đèo Ô Quy Hồ là điểm đến yêu thích của du khách trong và ngoài nước. Đặc biệt, nếu bạn chuẩn bị có chuyến du lịch Sapa thì Ô Quy Hồ chắc chắn sẽ là điểm check-in tuyệt đỉnh mà bạn không thể bỏ qua. Đèo Ô Quy Hồ Lào Cai là con đèo lớn và đẹp nhất tại Sapa, cũng là con đèo dài nhất Tây Bắc. Đèo là cung đường trọng yếu, nối liền hai tỉnh Lào Cai và Lai Châu. Cái tên Ô Quy Hồ là tiếng Hơ Mông, tương truyền bắt nguồn từ một câu chuyện tình bi thương của một chàng tiều phu và một nàng tiên xinh đẹp. Vì tình yêu không thành, nàng đã hóa thành một loài chim, mãi kêu Ô Quy Hồ tha thiết. Từ đó, người dân nơi đây đã dùng tiếng kêu này đặt tên cho con đèo. Đèo Ô Quy Hồ nằm trên tuyến đường chạy ngang qua dãy Hoàng Liên Sơn, vì thế mà đèo còn được gọi là đèo Hoàng Liên. Với độ cao hơn 2.000 mét, những khúc uốn lượn hiểm trở, cùng chiều dài đến 50 km, đèo Ô Quy Hồ khiến những con đèo nổi tiếng khác như Mã Pí Lèng dài 20 km, Phà Đin dài 32 km hay Khao Phạ dài 40 km có phần trở nên nhỏ bé. Vì lẽ đó mà đèo Ô Quy Hồ được mệnh danh là ông vua không ngai của tứ đại đỉnh đèo Tây Bắc và luôn là một trong số những địa điểm du lịch Sapa hot nhất. Với những ai chưa từng đến đây thì chắc sẽ rất thắc mắc, rốt cuộc đèo Ô Quy Hồ có gì đẹp mà khiến bao người say đắm đến vậy? Thật ra câu trả lời nằm ở ngay hành trình chinh phục con đèo huyền thoại này. Ngay dưới chân đèo Ô Quy Hồ phía Sapa là Thác Bạc, một trong 10 thác nước đẹp nhất Lào Cai. Con thác hùng vĩ ngày đêm đổ xuống tạo bọt tung trắng xóa, đã khiến bao du khách trong và ngoài nước ngỡ ngàng khi đến đây.
Bên cạnh đó, Thác Tình Yêu cũng là một địa danh nổi tiếng không kém, thu hút các cặp đôi đến với Sapa. Không to lớn, kỳ vĩ như thác bạc, Thác Tình Yêu mang một vẻ đẹp mềm mại, dịu dàng tựa như một dải lụa. Tương truyền, đây cũng là nơi gặp gỡ của chàng tiều phu và nàng tiên trong câu chuyện về đèo Ô Quy Hồ. Sau khi đã đi qua những ngọn thác hùng vĩ, bạn sẽ chinh phục được đỉnh đèo Ô Quy Hồ, hay còn được gọi với những cái tên như cổng trời Ô Quy Hồ, cổng trời Sapa. Đây là một điểm đến mà bạn sẽ rất hối tiếc nếu bỏ qua khi đi du lịch Sapa. Tại đỉnh đèo sẽ có một quả đồi cao, cho bạn view toàn cảnh dãy Hoàng Liên Sơn kỳ vĩ, đang chìm trong biển mây trắng. Không những thế, vào mỗi mùa, cổng trời Ô Quy Hồ sẽ cho bạn một khung cảnh khác nhau, như những thửa ruộng bậc thang vàng óng mùa lúa chín, hoặc lóng lánh mùa nước đổ. Quan trọng không kém việc lên lịch trình chuyến đi là ăn uống tại Sapa thế nào. Đến với Sapa, bạn không thể nào bỏ qua những món đặc sản độc đáo của nơi đây. Chi phí ăn uống trong suốt quá trình ở Sapa tùy thuộc vào nhu cầu của mỗi người. Bạn nên đi đến những khu ẩm thực nổi tiếng của Sapa, đồ ăn vừa ngon, vừa rẻ lại đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm. Một trong số đó là khu đồ nướng phố Cầu Mây, hấp dẫn du khách với những món đồ nướng vừa nhìn đã muốn thử, như thịt xiên nướng, trứng gà nướng, cơm lam nướng, với giá từ 10.000 đến 15.000 đồng mỗi phần. Ngoài ra, Sapa cũng được coi là thiên đường lẩu và nướng, khi đường phố tại thị trấn này luôn đầy ắp các địa điểm ăn uống vô cùng sầm uất, khiến thực khách khó lòng bỏ qua. Nổi bật nhất có lẽ là lẩu cá tầm và lẩu cá hồi, với giá trung bình vào khoảng 500 tới 600.000 cho nồi lẩu 2 người. Tại đây cũng có các nhà hàng buffet nướng với giá từ 200 tới 250.000 một du khách. Bên cạnh đó, Sapa cũng có rất nhiều món ăn vặt vừa ngon lại vừa thuận tiện mua về làm quà, như bánh hạt dẻ rang, hạt điều, hạt mắc ca hay các loại hoa quả sấy. Đặc sản Sapa là thứ níu kéo bước chân du khách nhất, bởi nếu thử một lần, bạn sẽ khao khát được thử thêm lần 2, lần 3. Các bạn có thể thưởng thức lợn cắp nách, lẩu cá tầm, gỏi cá hồi, trâu gác bếp, vân vân. Là đặc sản nhưng giá cả lại rất phải chăng và hợp túi tiền. Cuối cùng chính là chi phí đi Sapa Hà Khẩu 3 ngày 2 đêm tự túc. Cụ thể các chi phí sơ bộ khi du lịch theo nhóm nhỏ trong 3 ngày như sau. Chi phí xe công điện di động 2 chiều là 900.000 một người. Chi phí làm sổ thông hành sang Trung Quốc là 350.000 một người. Khách sạn trong 2 ngày với view hồ Sapa thơ mộng chỉ khoảng 600.000 một người. Tiền thuê xe máy và đổ xăng 2 ngày hết khoảng 200.000 một người. Chi phí ăn uống khoảng 400.000 một ngày, tính ra là 1,2 triệu đồng cho một người trong 3 ngày 2 đêm. Chi phí vé vào cửa các điểm du lịch tính chung khoảng 300.000 mỗi người. Vậy tổng cộng là khoảng 3.500.000 một người. Chi phí này sẽ cao hơn nếu bạn mua các đặc sản mang về làm quà tại Sapa và Hà Khẩu. Trên đây là lịch trình đi Sapa Hà Khẩu 3 ngày 2 đêm chi tiết mà Driving 4K muốn gợi ý cho bạn. Hy vọng video bổ ích này có thể giúp bạn có một chuyến hành trình đến với Sapa vui vẻ và dễ dàng hơn. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để xem thêm nhiều video hơn nữa nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.